Hello, xin chào anh em, mình là Sabi, rất vui khi lại được tiếp tục gặp anh em trong video ngày hôm nay. Không thể phủ nhận rằng Uchiha Shisui là một trong những thành viên thuộc tộc Uchiha tài năng nhất từng được xuất hiện. Do là một trong những thành viên cốt cán nên cái chết của anh đã gây ảnh hưởng và làm giảm bớt tinh thần chiến đấu của cả gia tộc. Hơn nữa, điều khiến người ta nhớ nhiều về nhân vật này không chỉ là về sức mạnh và tài năng mà còn vì cách sống của anh. Theo lời của Itachi thì Shisui là một người có ước mơ và hoài bão rõ ràng giống hệt như Naruto, luôn đặt trách nhiệm lên trên tất cả. Cuối cùng nó còn ảnh hưởng rất nhiều tới hành động và suy nghĩ của Itachi trong tương lai. Và trong video ngày hôm nay, chúng ta sẽ cùng tìm hiểu về tiểu sử và phân tích từng khả năng bán đạo của anh nhé. Uchiha Shisui, thiên tài bằng mệnh. Tốt nghiệp học viện ninja trong thời kỳ chiến tranh thế giới Shinobi lần thứ 3, Shisui được đưa vào đội Genin cùng với người bạn thân nhất của mình. Ngay sau khi kết thúc chiến tranh một năm sau đó, Shisui đã phải trực tiếp chứng kiến người bạn của mình chết trong một nhiệm vụ. Quá đau buồn, muốn mình phải trở nên mạnh và có trách nhiệm hơn nên anh đã thức tỉnh được Mangekyo Sharingan. Ngưu tầm ngưu, mã tầm mã. Một năm sau, Shisui đã có cơ duyên gặp Itachi, lúc này mới chỉ 5 tuổi. Và sau này họ trở thành bạn thân của nhau, dần dần hình thành mối quan hệ như hai người anh em ruột. Lại tiếp tục một năm sau đó nữa, Shisui bắt đầu thể hiện được sức mạnh thiên tài của mình, thu hút được nhiều sự chú ý của ban lãnh đạo làng lá với tư cách là một Genin, mà thời bấy giờ họ hay gọi anh là Tuấn Thân Shisui. Anh là người con một trong gia đình và không có anh em ruột thịt. 2 năm sau kể từ thời điểm gặp Itachi, Shisui đã được thăng cấp đến Jonin. Anh sống cùng với cha mẹ của mình với tư cách là một trụ cột của gia đình ngay từ khi còn rất trẻ. Do sức khỏe suy giảm trầm trọng vì bệnh tật và bị mất đi đôi chân trong cuộc chiến tranh thế giới nhẫn giảm vừa qua, nên người cha của Shisui đã bị nằm liệt giường và không còn nhận ra anh nữa. Xác định tâm lý mọi người thân sẽ phải chết vào một ngày nào đó không xa, Shisui đã chuẩn bị sẵn sàng cho điều đó. Anh giấu nỗi buồn vào bên trong và luôn mang vẻ ngoài thật điềm tĩnh. Sau đó có lẽ chỉ Itachi và Sasuke là hai người thân duy nhất mà anh có được. Trong anime, đội Shinobi do Shisui dẫn đầu đã được giao một nhiệm vụ đánh đuổi lực lượng nhẫn dạ của làng Sương Mù, lúc này do Ao lãnh đạo. Cả đội đã nhanh chóng hoàn thành nhiệm vụ của mình mà không tốn bất kỳ mồ hôi công sức nào. Sau khi Ao nhận ra rằng họ đang đối mặt với Shisui, lúc này anh thực sự là một cơn ác mộng đối với các ngôi làng khác. Bởi vậy Ao đã cho đội của mình rút lui ngay lập tức để tránh tổn thất. Khi Itachi bắt đầu có những hành động và thái độ bất thường, Shisui được đội cảnh vệ của Konoha, thực chất là gia tộc Uchiha, chỉ thị theo dõi giám sát Itachi. Vì lúc này vị trí của Itachi trong Anbu là một yếu tố quan trọng đối với tương lai của tộc Uchiha ở Konoha. Nhưng họ đâu biết rằng Itachi chính là gián điệp hai mang, họ cũng không hề hay biết. Shisui trên thực tế có thiện cảm rất tốt với Itachi và đồng quan điểm với anh, không muốn Uchiha gây chiến với làng. Sau cuộc tấn công của Kurama và Đàng Lá, nhiều người và đặc biệt là lão già đều cáng Danzo đã cho rằng tộc Uchiha có liên quan, là những kẻ chủ mưu điều khiển cửu vĩ, vì chỉ Sharingan của tộc mới đủ khả năng để làm điều đó. Ban lãnh đạo của Uchiha tiếp tục trở nên giận dữ và bạo lực hơn vì sự mất lòng tin của ngôi làng, và vì sự tồn vong của mình, họ đã âm mưu một cuộc đảo chính. Shisui đã đến gặp Hiruren Sarutobi để tiết lộ sự thật cho Hokage Điện Tam biết. Tin tưởng Shisui coi anh là hậu duệ của Uchiha Kagami, một người đồng đội cũ rất yêu ngôi làng của mình. Hiruren đã để anh tiếp tục điều tra do thám gia tộc vì lợi ích của ngôi làng. Shisui bối rối và cho rằng mọi người trong gia tộc sẽ không dừng lại cuộc đảo chính mà họ đang lên kế hoạch. Anh bắt đầu cảm thấy lo lắng về hậu quả sẽ xảy ra sau hành động của họ. Cuối cùng, anh đã thống nhất với toàn bộ lãnh đạo làng lá và quyết định rằng mình sẽ sử dụng ảo thuật tối thượng Koto Amasukami và tộc trưởng Uchiha Fugaku để kết thúc cuộc đảo chính một cách êm đẹp. Thế nhưng một sự cố đã xảy ra, lại là sự can thiệp bẩn thỉu của Shimura Danzo. Hắn cho rằng nếu chỉ thao túng thủ lĩnh của Uchiha, tức là Fugaku, thì sẽ không thể kết thúc hoàn toàn được cuộc xung đột. Hắn âm mưu và cố gắng thao túng Fugaku theo cách của riêng mình. Bởi vậy, Danzo đã lên kế hoạch đánh lén và cướp mắt của Shisui. Anh dễ dàng hạ gục Danzo chỉ với một đòn. Thế nhưng hắn đã sử dụng cấm thuật Izanagi để làm Shisui mất cảnh giác và nhanh chóng chớp thời cơ đánh cắp mắt phải của anh. Không dừng lại ở đó, Danzo cho người của hắn bao vây Shisui để cướp luôn cả mặt trái, nhưng anh đã kịp trốn thoát. Lo sợ rằng Danzo sẽ sử dụng con mắt cho mục đích không đúng đắn và gây nhiều việc làm tàn ác, cũng như lo sợ hắn sẽ làm mọi thủ đoạn để cướp nốt con mắt trái còn lại của mình, nên Shisui đã giao phó nó lại cho Itachi với lời nhắn hãy dùng nó để bảo vệ ngôi làng và cả gia tộc Uchiha. Trước khi ra đi, anh đã để lại một bức thư tuyệt mệnh nói với gia tộc anh không thể tiếp tục cuộc đảo chính. Nội dung của bức thư tuyệt mệnh cũng ngụ ý con mắt của anh đã bị phá hủy khi nhảy từ một vách đá xuống sông Naka để nhằm ngăn chặn cuộc xung đột xảy ra trong gia tộc vì đôi mắt của anh. Đồng thời, Shisui cũng không quên xóa bỏ sự tồn tại của mình và không để lại một dấu vết nào. Do đó sau này Kabuto mặc dù có muốn nhưng cũng không thể hồi sinh được anh bởi Eto Tensei. Ngoài mục đích trên, Shisui cũng hy vọng dùng cái chết của mình để đánh thức Mangekyo Sharingan của Itachi, và anh đã thành công. Mangekyo Sharingan.
Ngay cả theo tiêu chuẩn rất cao của Uchiha, một gia tộc thường sản sinh ra những con người rất giỏi và mạnh mẽ, thì Shisui vẫn được coi là một trong những thành viên tài năng nhất của gia tộc từng được xuất hiện. Danzo thậm chí còn ca ngợi anh là tộc nhân Uchiha mạnh nhất trong thời đại của mình. Khả năng của Shisui cho phép anh được thăng lên hạng Ronin chỉ trong 4 năm hoạt động như một shinobi, và cuối cùng trở thành một đội trưởng của một nhóm ninja hoạt động tốt nhất của Hokage Địa Tam. Sức mạnh của anh đã được biết đến rộng rãi và nổi tiếng khắp vùng với cái tên Thuấn Thân Shisui. Đến nỗi cả một đội nhẫn giả của Làng Sương Mù đã phải nhanh chóng chọn cách bỏ chạy khi biết sự hiện diện của anh thay vì đối đầu trực tiếp. Anh sử dụng thành thạo Thuấn Thân thuật ngay từ khi còn rất nhỏ. Đây là kỹ thuật đặc trưng và gắn liền với tên tuổi của anh. Shisui sử dụng nó để biến mất khỏi tầm nhìn của đối thủ, không để lại dấu vết về sự hiện diện cũng như dấu hiệu của điểm đến mà anh sẽ xuất hiện. Tốc độ và khả năng di chuyển của Shisui tuyệt vời đến mức anh có thể để lại nhiều di ảnh hữu hình và bất ngờ tung ra các đòn tấn công từ các nhân ảnh này. Khi bị tấn công, anh sẽ di chuyển ra ngoài để đón công kích của đối thủ đi qua dư ảnh, và thậm chí lúc này anh không thể bị phát hiện bởi một ninja cảm biến. Trong trận chiến, tốc độ của Shisui có thể né tránh liên tục hàng loạt đường đạn, và tương tự như vậy rất nhanh chóng vượt qua một nhóm kẻ thù mà họ còn không kịp phát hiện ra. Hơn nữa, khả năng chịu đựng đau đớn của Shisui rất tốt, mặc dù bị mất một mắt nhưng anh không hề nao núng và gục ngã, vẫn đủ vững vàng để né đòn và trốn thoát khỏi đội thợ săn Sharingan của Shimada Danzo. Shisui có thể triệu hồi một bầy quạ để trợ giúp mình và thông thạo cả 3 khả năng biến đổi bản chất chakra cơ bản, bao gồm hỏa, lôi, phong độ cùng với âm độn. Là tộc nhân Uchiha nên anh rất thành thạo trong việc sử dụng các kỹ thuật của hỏa độn, chẳng hạn như kỹ thuật thương hiệu Đại Hỏa Cầu Chi thuật cũng được Shisui thực hiện với kích thước siêu to khổng lồ, một kỳ tích hiếm có ở Uchiha từ trước đến nay. Để chống lại quả đại hỏa cầu này của Shisui sẽ đòi hỏi nỗ lực của nhiều người sử dụng thủy độn cấp độ Anbu mới có thể đối trọng lại với nó. Anh cũng có kỹ năng rất tốt về kiếm thuật, thường hay sử dụng thanh Tanto, mặc dù còn rất nhỏ tuổi, nhưng anh dùng nó đủ để chống lại 2 đặc vụ của Anbu. Do gia tộc Uchiha có điểm mạnh về Sharingan nên tốc độ của họ rất nhanh và chính xác. Bởi vậy họ thường là những người rất giỏi về thể thuật, kiếm thuật hay việc sử dụng các vũ khí như Shuriken, Cư Lai cũng rất điều luyện, và Shisui cũng không phải là một ngoại lệ. Anh thậm chí còn thể hiện tốt hơn cả Itachi và Sasuke. Shisui đã thức tỉnh được Sharingan cấp độ 3 Tomoe từ khi còn khá nhỏ tuổi. Anh sử dụng thành thạo Tả Luân Nhãn sánh ngang với Itachi vì cả hai đều được đánh giá cao về kỹ năng và sức mạnh tuyệt đối của họ khi sử dụng tới Sharingan. Anh có quyền sử dụng tất cả các khả năng chung của đồng thuật như nhìn thấy chakra, dự đoán chuyển động và đặt nạn nhân rơi vào ảo thuật để làm tê liệt và bất động họ chỉ bằng một cái liếc mắt. Ảo thuật của Shisui còn đặc biệt mạnh mẽ, được mọi người ca ngợi là người sử dụng ảo thuật quyền năng nhất trong gia tộc. Các kỹ thuật cơ bản của anh có thể dễ dàng đánh lừa được cả những người sử dụng Sharingan khác, chẳng hạn như loại không chính chủ của Shimada Danzo và buộc hắn phải sử dụng tới Izanagi. Thậm chí Shisui cũng có thể đưa nhiều người dính vào ảo thuật của mình trong cùng một lúc, mặc dù từ khoảng cách rất xa, một khả năng mà ít Uchiha có thể làm được. Sau khi chứng kiến cái chết của người bạn thân nhất cũng chỉ vì một khoảnh khắc ghen tị và yếu đuối của mình, anh đã đánh thức được Mangekyo Sharingan. Khả năng của hai con mắt này được cho là giống nhau, chúng đều có thể sử dụng Koto Amatsukami. Đây được cho là một loại ảo thuật đỉnh cao nhất của tộc Uchiha từ trước tới nay. Nó cho phép anh xâm nhập và điều khiển tâm trí của một người, khiến họ tin vào bất cứ điều gì anh ta muốn một cách rất logic và rõ ràng. Nó sẽ đánh lừa tất cả mọi người, ngay cả chính nạn nhân cũng tin tưởng vào những trải nghiệm và hành động của họ, như thể họ đang thực sự làm theo ý mình và không có dấu hiệu nào để phát hiện ra là bản thân đang bị dính ảo thuật. Trong anime, kỹ thuật này mạnh đến mức Shisui tin rằng mình có thể sử dụng nó để khiến cả gia tộc Uchiha từ bỏ cuộc đảo chính. Điểm đặc biệt của Koto Amatsukami không giống như hầu hết các ảo thuật dựa trên Sharingan khác là nó không yêu cầu giao tiếp bằng mắt giữa mục tiêu và người thi triển, bởi vậy càng làm tăng thêm độ nguy hiểm và độ khó đoán của biệt thiên thân. Tác giả Kishimoto cũng ngụ ý rằng Shisui hoàn toàn có thể sử dụng được kỹ thuật phòng thủ tối thượng Susanoo. Bởi vậy, chính tay ông đã tạo hình cho Susanoo của anh trong một tựa game. Nó có màu xanh lá cây, khi xuất hiện dưới dạng hình người, nó trông rất quái dị với một biểu tượng con dấu Tomoe màu đỏ ở giữa ngực. Susanoo của anh có khả năng giải phóng một luồng kim luân xa từ ngực với tốc độ đáng kinh ngạc để nhanh chóng tấn công mục tiêu. Cánh tay phải của nó còn cầm một cây thương giống như mũi khoan mà Shisui có thể bao phủ bởi hỏa độn để tạo ra một cơn lốc lửa cực lớn. Thậm chí sau khi Shisui chết đi, sức mạnh từ con mắt Mangekyo Sharingan của anh vẫn còn đủ sức để gây ám ảnh và ấn tượng đối với nhiều người khi được nhắc đến. Danzo đã sử dụng con mắt cướp được để thao túng nhiều người làm theo ý mình. Thậm chí trước khi chết, lo sợ con mắt rơi vào tay của Tobi nên ông đã chọn cách tự sát với chiêu thức Lý Tứ Tượng phong ấn để phá hủy con mắt. Còn con mắt được giao cho Itachi cũng được anh sử dụng đúng mục đích. Thậm chí không chỉ cứu riêng cả làng lá mà anh còn dùng nó để cứu cả thế giới nhẫn giả.
Itachi đã thiết đặt hiệu lệnh bảo vệ làng Mộc Diệp như một dạng ảo thuật vào mắt của Shisui rồi cấy vào con quạ. Khi được hồi sinh bởi Edo Tensei, ảo thuật này đã thiết ấn lên cấm thuật Edo Tensei của Kabuto, từ đó làm vô hiệu hóa hoàn toàn các phản ứng từ chiêu thức uế thổ chuyển sinh. Nhờ đó mà Itachi đã không phải chịu sự điều khiển của run đất Kabuto, thoải mái dùng sức mạnh của mình và ép Kabuto phá giải và thu hồi lại Edo Tensei. Sau cùng, cũng vì sự nguy hiểm của nó và do đã tìm được người thừa kế hỏa chí của Shisui nên Itachi đã dùng hắc hỏa để thiêu hủy con quạ cùng con mắt này. Shisui là một người rất khiêm tốn và bình dị, anh không bao giờ kiêu ngạo về tài năng và thành tích của mình. Anh yêu thích sự hòa bình và có lòng nhân từ khoan dung với ngay cả kẻ thù, tỏ ra thông cảm và khoan nhượng với Bukai Kohinata đang hấp hối, mặc dù trước đó hắn đã được mệnh lệnh ám sát anh như một kẻ phản bội. Shisui còn rất quan tâm đến Itachi và thậm chí còn giống như một người anh trai thực sự. Shisui dạy Itachi rằng biết hy sinh bản thân mình là một nhẫn giả vô danh, ngày ngày theo dõi bảo vệ hòa bình, đó mới là dấu hiệu thực sự của một shinobi. Không chỉ hết mình về ngôi làng mà Shisui cũng rất tận tâm với gia tộc, và đó là lý do tại sao lực lượng cảnh vệ Konoha đã yêu cầu anh do thám Itachi. Cũng chính vì sự thành tâm này mà toàn bộ thành viên của lực lượng đều không tin rằng anh có thể đã tự sát. Trên đây là tất cả thông tin về thiên tài ảo thuật Uchiha Shisui. Nhớ like và đăng ký kênh, bổ quả sẻ để ủng hộ team Anime Ninki nha. Cảm ơn mọi người rất nhiều. Bye bye!